Cuộc đời chỉ khen cho anh biết bao niềm vui. Ngồi không buồn lắm mà, ra kiếm mua gì vô lại rày mà. Em còn trên hàm răng dưới bình xăng nè, tiền đâu mua anh hai? Tao còn miếng coca trà nè, mày đi ăn chậm hai trái xài đi về tao mày bóp gọi xài cá trà nhậu. Rồi lấy nước mưa làm rượu uống anh hai. Mày yên tâm, tao có rượu rồi. Tao có hũ rượu ngâm táo dai trống kìa. Lát tao mày nhậu. Nhưng táo gì ngộ vậy? Trước giờ em chỉ nghe táo mèo, hôm nay nghe có rượu táo dai. Táo dài à, ta giái gì á, u má hai chơi lớn nha anh hai. Ừ, chứ vợ tao không chết này mấy năm rồi, tao để không cũng chả làm gì, thôi cắt ngâm rượu mẹ cho rồi, uống nó bổ thận. Nhậu xong hết hũ rượu đó đi, rồi tuần sau mày qua tao cho mày uống rượu cao tặc nữa mà. Ừ. Anh hai chơi rượu độc không ta? Trước giờ em nghe cao hổ cốt, cao trăng, cao rắn, hôm nay có cao tặc cặc. Ơi trời trời trời, đẩy luôn mà anh này. Ừ chứ để làm gì lủng lẳng gì có xài đâu. Ô, vậy nhậu xong hết hai rủ con anh này mốt qua nhà em lãi lại cho anh này. Tao già vợ tao chết tao không xài đâu, cắt tao ngâm. Mày trai trẻ chưa vợ mày cũng định ngâm luôn hả? Em bê đê mà em định qua Thái rồi, giờ nghe anh hai bạn có lý quá cắt ngâm mẹ luôn, em khỏi phải qua Thái anh này. Đục mày tính cũng hay á, ok chơi.